Kính mời quý vị và các bạn cùng nghe. Ngày qua là mất một ngày, đợi xa vào lưới mới hoài kịp đâu. Đất trời rộng lớn một bầu, không tìm chỗ trống lại vào chỗ gai. Thương ôi chim mới học bay, ra ngoài mưa gió không tài đỡ ngăn. Thương ôi kẻ đến cửa đằng, người sau bia phước vội vàng để manh. Thương ôi vẫn xấu vẫn lành, trời ông đã có sẵn dành từ ngăn. Thương ôi sư đệ đường tăng, bốn ông vẫn được siêu đằng bốn ông. Thương ôi cuộc thế mông lung, trần gian giấc ngủ vô cùng mê ly. Thương ôi gặp đấng từ bi, mà không mấy kẻ trí tri được gần. Thương ôi gặp hội phong thần, phải nên vùng vẫy khổ trần được qua. Thương ôi cảnh huống quỷ ma, dập dồn bốn cõi người ta nhộn nhàng. Thương ôi thầy cách xa ngàn, tín đồ ngơ ngác như thoàn bị dông. Thương ôi đông tựa bầy ong, khéo nên đúc ổ để phòng gió mưa. Thương ôi sự thế dây dưa, e không tránh khỏi dài bừa nội tai. Thương ôi thế cuộc kéo dài, lòng người như thể trô ngoài bếp kia. Thương ôi tình thế đê mê, lòng dân tan nát như về bèo trôi. Thương ôi sóng bủa dập dồi, lòng nào lại nở tung bồi hư ghe. Thương ôi cửa đạo vắng hoe, trường đời đông nứt người hè đua chen. Thương ôi gặp phải vận hèn, nếu người sớm biết tâm rèn quang huy. Thương ôi muốn chống tai nguy, phải nên hợp nhất tu trì chánh chơn. Không riêng ngồi dưỡng một thân, phải ra sức để bốn ân lo đền. Đất đai kìa hỡi đừng quên, phải cần nỗ lực mà đền chút công. Ơn cha mẹ tợ biển sông, phải nên bảo vệ trọn lòng hiếu nhi. Kia ngôi tam bảo liên trì, hãy nên sùng kính mỗi kỳ đừng quên. Kìa đồng bào kế một bên, làm sao bù đắp được nên con người. Thấy đời nặng ách chín mười, giảm đôi ba chút vội cười được sao. Ngoài hiên gió thổi ồ ào, trong chùa tiếng giảng ngọt ngào veo lên. Nói chung liệu ấy thì nên, mỗi người tự cắt chân lên sen vàng. Buồn thôi nông nước mơ màng, giữa khi mưu mẹo dân càng khổ hung. Buồn thôi ít kẻ lòng trung, sôi hăng mạch nước tứ tung ngũ hoành. Buồn thôi cho kẻ tu hành, một ngày niệm Phật không rành nửa câu. Nam mô Di Đà ở đâu, trong tâm rối loạn theo câu danh tình. Buồn thôi tất cả sanh linh, đau mà chẳng chịu cứu mình khỏi đau. Vì ai quá bẩn hơi dao, đứt tay rồi lại đổ nhào cho ai. Buồn thôi đồng đạo gái trai, ngày kia ít kẻ bồng lai được gần. Buồn thôi thầy tớ sở tần, dựa vào cớ ấy người lần vội quên. Đạo đồng ơi hỡi muốn nên, nghe đây khuyên nhủ hãy bền chí tu. Thú hùm ở giữa rừng sâu, tuy hung mà biết hoài đầu tu thân. Huống người mang lốt loại nhân, linh hơn vạn vật sao thân không dội. Buồn thôi kia hỡi buồn thôi, giảng ra từng tiếng gọi lời từng câu. Thương nhau như rắn không đầu, như thuyền không lái trong bầu tối tăm. Lắm người có miệng giường câm, sống trong khổ thảm âm thầm thở than. Lời khuyên đây rất dịu dàng, mỏi mong đồng đạo một đàn mà đi. Muốn sao cho được trọn nghì, với lòng nhất nguyện hành y sám truyền. Mấy khi mà gặp Phật tiên, bỏ qua rồi phải khổ phiền ngàn thu. Tu hành phải ráng công phu, mỗi lao chịu được ngao du non thần.
Biết đâu xưa các thánh nhân nhờ công rèn tập được phần thánh cao, nay ta kịp bước theo sau, hẳn là sẽ được chớ nào khác chi. Đạo đồng chớ có mê ly, đường chuông thăm thẳm bước đi nhịp nhàng. Mong sao tạo lấy chiếc thoàn, gọi thoàn đức hạnh để sang qua bờ. Từ đây đồng đạo chớ ngờ, lời xưa còn để sờ sờ mỗi câu. Việc đời xét lại không lâu, như trời muốn nổ gẫm nào khó chi. Dân ôi nguy thấy rằng nguy, sao chưa tỉnh thức tránh đi khổ nạn. Nhìn Cà Mau đến năm quan, Việt Nam gặp phải bao tràng đau thương. E thân họa gửi tay dương, còn chi mà vội phấn hương đua kình. Đã mang cái lốt phù sinh, tựa hồ bọt nước đầu gành khác chi. Nay đời vô kế khả thi, gà đang trong vỉa khó khi ngoái đầu. Từ đây khuyên hãy gắn cầu, bên nam bên nữ ngõ hầu chùi lao. Còn chỉ hơn một sắc màu, để nên thế giới khen vào nước Nam. Cuộc đời biết xử sao khăm, kẻ ham liêm khiết người ham bạc tiền. Nêu ra hai tiếng làm hiền, người cho là dạy nỡ phiền không tu. Ai ơi báo ứng rất màu, làm lành được phước giữ hầu mạng tai. Gió lay cành lá lung lay, giặt nhà chứ dẹp có tài chưa an. Lời vang đây thật lời ca, nghĩ nhau cũng một hồng bàn giống xưa. Kêu nhau sớm thức kẻo trưa, nào đâu có giọng đẩy đưa ru người. Dầu cho ai có chê cười, lòng này cũng chỉ một đời yêu dân. Tuy là phải bệnh riêng thân, chớ thân đã giả đâu cần nó chi. Tinh thần siêu xuất quyền di, kịp xem thế giới có gì hiện ra. Buồn cho bá tánh trẻ già, ít người ăn ở thật thà với nhau. Đền chùa khẳng giái cho cao, về nhà bẩn diệt quơ quào rối ren. Từ đây đồng đạo gắn chen, kịp nơi long hội mới khăn rằng hiền. Lời khuyên thảm thiết lời khuyên, nghĩ đây cũng có luân duyên với người. Ngàn xưa đã kết liên rồi, nên nay mới được cùng ngồi luận chung. Ung dung lời lẽ ung dung, dầu ai có giận cũng không nỡ buồn. Ai ơi cây cội nước nguồn, phải nên nhớ lấy kẻ buồn tổ tiên. Sự tu cốt yếu chỗ hiền, giữ thân cho khỏi lụy phiền đến ai. Vì thân còn bệnh chưa ngoai, dứt lời cầu chúc ai ai đắc thành. Vì bệnh cho nên khó nói nhiều, đây xin vắn tắt luận vài điều. Mong chờ kỳ tới bàn thêm nữa, cầu chúc chư hiền đạo được siêu.